Đây các bạn, xin giới thiệu với các bạn, đây là bà chị mình đến từ Anh. Chỉ là người Việt Nam nhưng mà định cư ở Anh năm nay cũng gần 40 năm rồi các bạn ơi. Lần đầu tiên đến với Hòn Sơn. Cho nên nhờ mình dẫn đoàn sắp xếp lịch trình đi tham quan các điểm trên đảo Hòn Sơn 2 ngày 1 đêm. Chào tất cả các cô chú đã trở lại với kênh Băng Lê Hòn Sơn. Tiếp tục hôm nay Băng Lê Hòn Sơn xin chia sẻ bãi tắm trên đảo Hòn Sơn. Đây là một trong những bãi tắm trên đảo Hòn Sơn hot và đẹp nhất. Bãi tắm có tên gọi là Sohora. Tại vì cái bãi Sohora này là nó tùy theo mùa nghe các bạn. Bắt đầu từ tháng 12 tháng Chạp cho đến tháng 2 âm lịch thì bãi này nó mới bồi và nó cho một cái mặt cát trắng mịn như thế này. Chứ vào các mùa như tháng 6, tháng 7, tháng 8 âm lịch thì nó sẽ không có, vì nó đã bị lở. Còn vào các tháng như tháng 12 âm lịch cho đến tháng 2, tháng 3 thì khu bãi này nó sẽ bồi ra, cho nên nó có cho một cái bãi cát trắng mịn như thế này đây. Đây là một trong những bãi tắm mà hiện tại là đang hot và đẹp nhất trên khu du lịch đảo Hòn Sơn. Thì bãi này nó nằm cùng chung với khu du lịch Bãi Bàng. Khu du lịch Bãi Bàng thì nó nằm ở chính giữa, còn khu bãi tắm Sohora này là nó nằm đầu bãi. Cho nên các bạn đến với khu du lịch Hòn Sơn thì các bạn chú ý và mình lựa cái bãi tắm cho nó phù hợp. Có nghĩa là khi các bạn đến các bãi tắm khu du lịch Bãi Bàng tắm thì nó có chia ra tất cả là 3 địa điểm: đầu, giữa và cuối. Thì đi mùa nào để mình có được cái bãi tắm đẹp nó phù hợp thì Sohora đó là các bạn đi vào các mùa như tháng 12 âm lịch cho đến tháng 2 và tháng 3. Trong cái khung đó là các bạn đến đây thì tắm nó có được một cái bãi như thế này. Còn vào những các tháng khác, các ngày khác thì nó hoàn toàn nó biến đổi. Còn đây là khu nhà nghỉ của mình đây. Trước cửa khu nhà nghỉ của mình thì nó cũng có một cái bãi ngắm san hô, vừa tắm biển vừa lặn ngắm san hô rất là thoải mái, không cần phải đi đâu xa, chỉ cần trước cửa nhà nghỉ thì có bãi ngắm san hô luôn. Cho nên các bạn đến với Hòn Sơn mà các bạn chọn nhà nghỉ như thế nào, ga làm sao cho nó phù hợp với cái đoàn đi của mình thì các bạn nghiên cứu. Đây là khu nhà nghỉ của mình nha. Thì ở khu du lịch Hòn Sơn đến thời điểm này thì cái nhà nghỉ nè, bãi tắm nè cũng rất là nhiều luôn. Tại vì trước đó thì cái lượng bãi tắm nó chỉ có một vài bãi thôi, nhưng vào những cái dịp Tết Nguyên Đán và các mùa thì người ta đã khai thác ra một số bãi tắm nhỏ lẻ nữa. Bãi tắm nhỏ lẻ là dành cho người lớn tuổi, trẻ em. Tại vì ở những cái đường bãi này lên xuống thì nó có cái dốc, người lớn tuổi trẻ em thì đi thì nó hơi khó, tại vì dốc nó cũng hơi cao. Thì ở những cái video trước đó, mình cũng có chia sẻ rất là nhiều video đó, như bãi tắm Con Rùa Vàng, bãi tắm Cầu Cảng và bãi tắm gần trung tâm bãi nhà đó. Đó là những cái bãi tắm cũng miễn phí dành cho người lớn tuổi và trẻ em, cho nên các bạn đến với các bạn lựa chọn cho nó phù hợp. Đây cả nhà, khu nhà nghỉ mình là có bãi lặn ngắm san hô luôn nha các bạn. Cho nên các bạn đến với Hòn Sơn nếu mà ở khu nhà nghỉ của mình thì các bạn không cần phải tốn vấn đề lặn ngắm san hô mà đi ghe đi xuồng để cho nó tốn vé. Mình đến đây thì mình chỉ thuê áo phao khuyến lặn thôi, khuyến lặn 10.000, áo phao 10.000, mỗi cái 10.000 là mình lặn ngắm san hô. Khi nào chán thì lên. Nguyên cái khu gàn san hô rất là lớn, nhưng bây giờ nói trước nha, khả năng nó lội ra được từ 50 mét thì mới thấy độ. Tại vì cái bãi san hô thì nó lội cách ra ngoài cũng khoảng 5 đến 10 mét, độ sâu của nước nó khoảng 3 mét, thì nếu mà khả năng lặn được thì mới nhìn thấy. Khu nhà nghỉ này các bạn là cách trung tâm chợ đêm khoảng 1.500 mét, có nghĩa là có bãi san hô sẵn luôn. Các bạn từ cầu cảng các bạn chạy đến 1.500 mét
là trung tâm chợ đêm đó, là tới khu nhà nghỉ như thế này đây. Nó nằm ở khu vực này là đường qua bãi Bắc, gọi là ngoại ô, cách chỗ cây dừa nằm là khoảng 50 mét, cách bãi Bàn thì nó khoảng 2 cây số, hay còn gọi là 2.000 mét. Cho nên cái chỗ nhà nghỉ này á, nó nằm một cái vị trí rất là thuận tiện. Chẳng hạn như ban đêm thì các bạn có thể là vui chơi ca hát rất là vô tư và thoải mái. Ở đây thì nó có phục vụ đa dạng lắm các bạn. Ở đây nó có phục vụ liều luôn, liều và những cái vào giấc cữa trưa đó, mà các bạn đến mà có nhu cầu về ca hát hay là nhậu với mấy cái đó thì các bạn rất là phù hợp. Cho nên các bạn đến với Hòn Sơn thì các bạn chọn ở những cái khu nhà nghỉ nào phù hợp với mình thì mình chọn thôi. Tại vì hiện tại trên Hòn Sơn bây giờ là nó đa dạng về nhà nghỉ lắm. Có nhà nghỉ thì nó có bãi san hô, rồi có nhà nghỉ thì nó có bãi cát. Nhưng mà riêng đặc biệt chỗ nhà nghỉ mình nó vừa tắm biển vừa lặn ngắm san hô là vô tư luôn. Nhưng mà các bạn nếu muốn lặn được mà thấy san hô thì các bạn phải lặn cái độ sâu nó từ 2 đến 3 mét. Và từ cái mí đá này nè, các bạn phải lội ra được từ 15 mét cho đến 20 mét thì các bạn mới lặn và thấy cái mí san hô. Ở những nơi khác thì các bạn chỉ có bãi cát thôi, chứ không có cái bãi san hô như thế này. Thì đến đây thì mình chỉ thuê áo phao, thuê kiếng lặn thôi, đôi giày, cái áo phao, cái kiếng lặn thì mỗi cái nó chỉ 10k. Cho nên mình đến đây thì mình không cần phải tốn tiền đi lặn ngắm san hô ở chỗ nào cũng được, không cần là phải tốn tiền đi lặn ngắm san hô ở bất cứ chỗ nào, mà tại nhà nghỉ thì nó có đầy đủ là bãi san hô luôn. Còn đây là cái liều nè, nếu mà các bạn có nhu cầu thì mình thuê liều thôi. Ở đây có phục vụ theo liều luôn. Cho nên các bạn đến với Hòn Sơn này, các bạn ở những cái khu của mình bên đây thì tha hồ là mình lựa chọn có nhà ăn luôn, có liều và có nhà ăn, đó là như thế. Còn nói về cái bãi tắm từ chỗ nhà nghỉ mình đến chỗ cái bãi tắm Sohoga này thì nó khoảng 2.500 mét nè các bạn. Có nghĩa là mình chạy từ chỗ nhà nghỉ lại bãi tắm này nó khoảng là 2.500 mét. Có nghĩa là cách chợ đêm thì nó 1.500 mét, rồi cách bãi tắm Sohoga này là nó khoảng 2.500 mét. Nhưng mà đặc biệt một điều là nó cách chỗ cây dừa nằm chỉ có 50 mét thôi. Cho nên ở cái khu này thì nó rất là thuận tiện, ban đêm rồi nó rất là yên tĩnh. Nó phù hợp nhất là những người mà nghỉ dưỡng. Ví dụ như mình đi ra theo cái vị nghỉ dưỡng lớn tuổi mà tránh những cái xô bồ, những cái ồn ào thì các bạn nên chọn ở cái khu như thế này. Không gian vắng lặng và yên tĩnh. Ban đêm mình đi qua chợ đêm mình ăn, và ban tối thì mình về mình nghỉ. Còn nếu mình có nhu cầu mà nhà nghỉ nấu ăn thì ở đây nó vẫn phục vụ luôn. Ví dụ các bạn mua hải sản về, rồi mua cá, mua mực, mua ghẹ về đưa cho nhà nghỉ, người ta sẽ chế biến cho mình. Ví dụ như các bạn muốn ăn món gì thì người ta sẽ chế biến cho mình. Thì đương nhiên rồi người ta sẽ phụ thu. Nó xuống nó trải nghiệm tắm biển trên đảo Hòn Sơn. Giờ này cũng khoảng 3 giờ. Tại mấy em mình mới tranh thủ đi tắm sớm trước. Quá tuyệt vời, biển đẹp. Cái khu bãi tắm Sohoga này các bạn thì nó là một trong những cái bãi lớn. Nói chung là hiện tại thì khu du lịch Hòn Sơn thì bãi này ở đây thì nó rất là hot, nó rất là lớn. Nhưng mà xuống tắm bãi này thì mình phải tốn tiền ủng hộ nước. Còn hôm trước mình cũng có chia sẻ rất là nhiều cái video bãi tắm không tốn phí đó, là không tốn gì hết. Thì mình xuống mình tắm vô tư thoải mái thôi. Nhưng mà mình đến những cái bãi này tại vì cái công tác vệ sinh rồi nó rất là cao, cho nên bắt buộc mình phải ủng hộ nước. Ví dụ như mình đi đò thì mình phải ủng hộ nước theo đò. Rồi mình đi theo cái diện tự túc cá nhân gì đó thì mình cũng phải ủng hộ nước theo cái diện đó. Thì đến đây thì mình thuê bàn, thuê ghế uống nước. Còn ví dụ như mình không thuê gì hết, nó có cái dạng là không thuê gì hết, mình xuống mình tắm bình thường rồi lên mình về thôi, chứ cũng không có gì. Người ta cũng không có, ví dụ như là mình thuê bàn thuê ghế thì đương nhiên là mình phải tốn phí. Còn trường hợp như mình đi mình không thuê mà không mướn cái gì hết, mình xuống mình tắm bình thường rồi mình lên thôi, chứ không có gì.
Cho nên đến với Hòn Sơn thì những cái bãi tắm như thế nào thì mình cũng đã chia sẻ đầy đủ rồi đó. Khu vực nào là tắm tốn phí và bãi nào là tắm không tốn phí thì mình đã chia sẻ hết. Các bạn nếu là những người mà xem video mình thường xuyên, xem kênh thường xuyên thì các bạn cũng biết được khu nào tắm tốn phí và khu nào tắm không tốn phí. Ở đây thì mình có phục vụ nhà nghỉ luôn, rồi hướng dẫn viên luôn. Các bạn có đến Hòn Sơn mà nhu cầu nhà nghỉ, hướng dẫn viên thì ở đây mình sẵn sàng phục vụ. Ở đây mình có nhận theo các diện du lịch là tour trọn gói, rồi combo là như thế nào? Combo thì nó bao gồm có vé tàu đi vé tàu cao tốc đi và về, rồi tiền nhà nghỉ, tiền khách sạn, rồi xe chạy tham quan các điểm trên đảo, rồi hướng dẫn viên luôn. Đó là combo trọn gói thì nó gồm có cái mảng đó. Ngoài ra thì nó gồm có ăn uống nữa. Nếu mà ăn uống nữa là tour trọn gói. Tour trọn gói thì nó bao gồm cả ăn uống luôn. Cho nên các bạn đến dưới Hòn Sơn mà đi về cái dạng tour trọn gói thì các bạn không tốn gì hết. Các bạn chỉ tốn bằng cái tiền lặt vặt đến những khu vui chơi, các bạn ăn vặt rồi ăn hàng rồi thôi. Còn lại là ăn là gồm có 2 buổi ăn chính, một buổi tối là BBQ, còn lại là một buổi ăn sáng. Cái lịch trình là ăn uống đồ thì ở đây trong cái tour là người ta sẽ sắp xếp và order cho mình hết. Chỉ cần đến giờ thì mình đến giờ là mình ăn thôi. Còn mình đi chơi thì có người dẫn. Đó là cái tour trọn gói. Còn ngoài ra mình có phục vụ thêm nữa các bạn, đó là câu cá nè, rồi lặn ngắm san hô nè, theo các diện nè. Thì các bạn đi ở cái diện nào thì mình đều được phục vụ hết. Đi cái diện nào thì mình phục vụ theo cái diện đó. Ở đây thì rất là đa dạng là như thế. Thì cái lượng khách đến với Hòn Sơn vào các ngày thứ Bảy Chủ nhật thì rất là đông. Cho nên các bạn nếu mà đi du lịch, một là thích xô bồ, hai là mình muốn đi nghỉ dưỡng thì mình chọn vào những ngày thứ khác. Chẳng hạn thứ Sáu đi, thứ Bảy về, hay là Chủ nhật đi, thứ Hai về. Tùy theo thôi, mình chọn cái giờ, cái thời điểm mình đi cho nó phù hợp với mình. Đến với Hòn Sơn thì nó đa dạng là như thế. Còn đây là cái khu chỗ nhà nghỉ của mình đó, có ngắm san hô luôn, đầy đủ không thiếu gì hết. Nên các bạn đến đây thì các bạn thích chọn thôi. Chọn bãi đá, mà nghỉ bãi đá thì nó bao gồm có là ngắm san hô. Còn đi những cái bãi khác thì nó cũng có, nhưng nó chỉ có là bãi cát chứ nó không có là bãi đá, không có là dạng san hô. Chỉ riêng nhà nghỉ mình là vừa san hô rồi vừa tắm biển được thôi. Còn ngoài ra thì mình có chia sẻ thêm ở một số nhà nghỉ khác, cho nên mình xin chia sẻ là như thế. Đây các bạn, mình xin chia sẻ đây là cái không gian nguyên khu du lịch Bãi Bàng đây các bạn. Nhìn từ cái con mắt flycam thì các bạn nhìn thấy một cái bãi nó khoảng gần 2.000 mét. Đây trước màn hình các bạn, chỗ nhà trắng trắng đó thì người ta gọi đó là Soho Ga. Tất cả là mỗi một người là đều có cái ranh giới bao lại như thế. Mình chỉ tắm là tắm trong cái khu vực bao đó thôi nghe. Tại vì đó nó đảm bảo là an toàn, chứ mình cũng không nên là đi ra khỏi cái làng phao đó làm cái gì. Còn đây chính giữa đây là khu trung tâm Bãi Bàng đây, nó cũng có bao lại luôn đó. Tất cả là đều có bao lại hết. Ở đây thì đa dạng lắm, có súp đồ luôn. Nếu mà các bạn có nhu cầu bơi súp, chụp súp thì nó phục vụ luôn. Còn đây là cái cuối bãi này người ta gọi là cây dừa nghiêng đó. Cây dừa nghiêng nó cũng là một cái bãi tắm luôn. Đây phía cuối này nha, đó là cây dừa nghiêng. Ở đây thì có rất là nhiều cái cảnh để mình là check in, mình selfie. Nó vừa đá rồi nó vừa cát luôn, cho nên đã khúc ở phía cuối bãi thì nó rất là thơ mộng. Ngoài ra thì nó có các gành đá nè các bạn. Ví dụ như mình có nhu cầu mình xuống mình check in, mình selfie những cái gành đá như thế này nè, thì xuống mình chụp vô tư thôi. Chứ khu vực này là không có ai cấm cản về vấn đề mình chụp ảnh chụp hình ở trên những cái gành đá này hết. Cho nên các bạn thấy video hữu ích thì cũng xin các bạn đăng ký ủng hộ kênh Băng Lê Hòn Sơn để Băng Lê Hòn Sơn có động lực. Xin chào tất cả và hẹn gặp lại những lần video tiếp theo. Cảm ơn các cô chú, anh chị và các bạn đã xem kênh của video Băng Lê Hòn Sơn.